tôi chui xuống cái hố nhỏ xíu, chỉ vừa đủ thân người. Đèn pin vụt sáng, 7 đôi mắt đen láy nhìn tôi từ trong bóng tối, im lìm, bất động, không hề chớp một cái. Tim tôi thoát lại, toàn thân tê cứng, nhưng rồi tôi nhận ra đó chỉ là những tượng rơm. Trên vách đất, dòng chữ u ám viết bằng máu: "Đừng hoảng, tụi tao đang ở tầng dưới." Đây không phải là một thước phim kinh dị nào đó, mà là ký ức sống động của một người lính Mỹ, hồi tưởng lại khoảnh khắc đặt chân xuống địa đạo Củ Chi. Nơi ấy không đơn thuần là chiến trường, mà là một thế giới khác, một thế giới huyền bí đến rợn người. Bóng tối có tai nghe, đất có mắt nhìn, và mỗi bước chân đều là một canh bạc giữa sự sống và cái chết. Nếu bạn nghĩ chiến tranh chỉ là tiếng súng nổ vang trời và những trận địa khốc liệt, thì bạn chưa từng biết đến Củ Chi. Từng người lính Mỹ gọi đó là cơn ác mộng dưới lòng đất, nơi cả một đạo quân tinh nhuệ bị đánh bại không phải bởi sức mạnh hỏa lực, mà bởi sự im lặng đáng sợ, một sự im lặng đến nghẹt thở. Đây không phải là một bộ phim, không phải là một giấc mơ kinh hoàng, và chắc chắn không phải là câu chuyện bịa đặt để dọa người. Đây là câu chuyện có thật, được kể lại bởi một cựu binh Mỹ thuộc tiểu đoàn nhảy dù 173, từng tham gia chiến dịch Crimea năm 1966, với mục tiêu tiêu diệt hoàn toàn hệ thống địa đạo Củ Chi. Chào mừng bạn đến với kênh Chuyện Thời Chiến, nơi chúng tôi không chỉ kể lại lịch sử khô khan như trong sách vở, mà còn tái hiện lại nỗi đau, nỗi sợ hãi và cả lòng kiên cường của con người giữa chiến tranh, những điều chân thực nhất, chưa từng được kể hết và có lẽ cũng chưa từng ai dám cho tận cùng. Người kể lại câu chuyện này không phải là người chiến thắng, cũng không phải kẻ thất bại, mà là một người sống sót, rời khỏi chiến trường với trái tim mang đầy vết thương. Bởi những gì ông chứng kiến dưới lòng đất Việt Nam vẫn ám ảnh ông mỗi đêm, suốt 40 năm dài đằng đẵng. Bây giờ, hãy lắng nghe chính ông ấy kể lại từng bước chân run rẩy khi lần đầu tiên chui xuống lòng đất Củ Chi và đối mặt với thứ mà cả một tiểu đoàn Mỹ không ai dám nhắc lại. Đó là 6 giờ sáng ngày 14 tháng 2 năm 1966. Máy bay vừa thả chúng tôi xuống bìa rừng Củ Chi. Xung quanh chỉ là màu đỏ đất dưới chân, những rễ cây vặn vẹo như những con rắn khổng lồ, lá mục phủ kín mặt đất và một mùi hương mà tôi chưa từng ngửi thấy ở bất kỳ chiến trường nào khác. Mùi đất sống, một mùi hương vừa quen thuộc vừa lạ lẫm đến khó tả. Tôi từng đổ bộ vào những khôi rừng rậm rạp ở Philippines, từng hành quân qua những cao nguyên hiểm trở ở miền Trung Việt Nam. Nhưng nơi này khác hẳn, im lặng đến đáng sợ. Không tiếng chim hót, không tiếng gió thổi, không một tiếng chân người. Nhưng tôi biết rằng chúng tôi không đơn độc. Trước chiến dịch, một người phụ nữ Việt Nam tên Huy đã nói với chúng tôi rằng Củ Chi giống như một tổ chuột khổng lồ. Chúng sẽ chui ra khi ta đốt sạch khu rừng. Chúng tôi tin vào điều đó bởi chúng tôi có súng phun lửa, có bom napalm, có cả chó đánh hơi và máy dò địa chấn hiện đại. Chúng tôi tin rằng nếu chúng ở dưới lòng đất, chỉ cần dẫm mạnh xuống, chúng sẽ phải ngoi lên. Nhưng 3 giờ đầu tiên trôi qua mà không có bất cứ điều gì xảy ra. Không tiếng súng, không người chết, không một dấu vết nào, ngoại trừ một người lính trong trung đội biến mất không dấu tích, như thể tan biến vào không khí. Tôi bắt đầu cảm thấy có gì đó không ổn. Chó đánh hơi không sủa, mấy giò địa chấn không phát hiện tín hiệu gì. Tôi cầm cây gậy thăm dò, cắm xuống đất, gậy ngập sâu gần 1 mét mà chỉ thấy đất mềm. Nhưng khi rút gậy lên, đầu gậy đã bị bẻ gãy. Không một tiếng động, không có phản ứng, chỉ là đầu gậy bị bẻ gãy một cách bí ẩn. Củ Chi không đáng trả, Củ Chi chờ đợi, và đó là điều đáng sợ nhất. Chúng tôi mang trong mình tư tưởng của người Mỹ, kẻ thù sợ đối đầu trực diện. Nhưng chúng tôi không biết rằng có những kẻ chỉ cần nằm im lặng cũng khiến cả một tiểu đoàn lính tinh nhuệ mất ăn mất ngủ, tự bắn súng vào bóng tối của chính mình. Tôi là Richard Coleman. Tôi chưa từng biết sợ là gì cho đến khi đặt chân đến nơi này. Nơi đất có thể nuốt chửng con người, nơi bóng tối không cần lên đạn vẫn khiến trái tim bạn ngừng đập. Phần tiếp theo, tôi sẽ kể lại lần đầu tiên tôi dám chui xuống một cái hố đất và tại sao tôi không bao giờ quên được mùi của nó, dù đã về Mỹ 40 năm rồi. Tôi là người đầu tiên được lệnh chui xuống. Cái hố chỉ vừa đủ một người, vách đất còn ẩm ướt, bốc lên mùi bùn đất hòa lẫn với mùi khói thuốc súng cũ. Không biết bao nhiêu người đã chui xuống đây rồi không bao giờ trở lại nữa. Người lính đi cùng tôi tên là Mo. Nó còn rất trẻ, chưa đủ tuổi uống bia ở Texas, nhưng đã đủ tuổi để chui xuống lòng đất Việt Nam tìm kiếm thứ mà chúng tôi gọi là Việt Cộng. Nó nhìn tôi, nuốt khan một hơi, rồi đưa tay kéo chốt đèn pin. Tôi gật đầu, tháo
tháo ba lô, cởi bỏ khẩu súng M16, thứ vũ khí mà tôi luôn tin tưởng. Ở đây không cần súng, chỉ có con dao găm mới là thứ đáng tin cậy duy nhất. Tôi bỏ xuống, ngực cọ sát vào đất, gối quệt qua những rễ cây. Chưa được 3 mét, tôi đã chạm vào vách đất. Tôi tưởng là ngõ cụt, nhưng khi dọi đèn lên, tôi nhìn thấy một cái lỗ nhỏ hình thang vừa đủ một người chui qua. Vách đất loáng loáng như có ai vừa mới chạm tay vào. Không khí bắt đầu thay đổi, không còn là mùi đất nữa mà là mùi mồ hôi, mùi của rất nhiều người, một mùi cũ kỹ, đậm đặc như ngấm vào trong từng thớ đất. Mò bò theo sau, tay nó run lẩy bẩy, đèn pin lung lay chớp chờn. Tôi ra hiệu dừng lại. Tôi nghe thấy một âm thanh rất nhẹ, rất nhỏ, như tiếng thở, như tiếng đất vỡ vụn hay như tiếng ai đó đang lắng nghe chúng tôi từ đâu đó. Tôi quay đầu lại, dọi đèn xung quanh nhưng không thấy gì, chỉ là một bức tường đất được đắp rất đều. Nhưng khi nhìn kỹ hơn, tôi thấy những dấu tay của một người vừa mới chạm vào, vân tay còn in rõ trên vách đất. Tôi nói nhỏ với Mo, tụi nó biết mình ở đây rồi. Mồ hôi tôi túa ra như tắm. Mo nói, cái này không phải đường đi, đây là tổ. Lúc đó tôi chưa hiểu nó nói gì, nhưng chỉ vài giây sau tôi đã biết nó nói đúng. Chúng tôi bò thêm vài bước nữa thì thấy một khúc gỗ nhỏ chắn ngang đường đi, phía dưới được buộc một sợi dây chắc chắn. Tôi kịp kéo sợi dây lại trước khi nó chạm vào khúc gỗ. Dưới khúc gỗ đó là một quả mìn tự chế. Không có tiếng nổ, không một âm thanh nào cả. Chỉ là một cái chết im lặng, được chờ đợi bằng sự kiên nhẫn đến đáng sợ của lòng đất. Chúng tôi bò lùi lại. Vừa ra tới miệng hầm, tôi đã thấy 4 người lính khác chui xuống những cái hố khác. 1 giờ sau, không ai trở lại. Đến lúc đó, tôi mới hiểu thứ mà chúng tôi đang đối mặt không phải là một căn cứ quân sự đơn thuần, mà là một tổ mối khổng lồ, một hệ sinh thái bí mật dưới lòng đất. Nơi đất, hơi thở, vách tường và cái chết đều có mối liên hệ mật thiết với nhau. Và chúng tôi chỉ là những con chuột lạc lõng. Tối hôm đó, không ai trong trung đội tôi ngủ được. Chúng tôi dựng trại ngay trên mép rừng, cách 3 cái hố địa đạo chưa đầy 20 bước chân. Mỗi cái hố đều được rào tạm bằng dây thép gai, có đèn chiếu sáng, có bẫy báo động, có súng chĩa thẳng vào miệng hầm, nhưng không ai cảm thấy an toàn. Khoảng 3 giờ sáng, khi đang ngồi tựa lưng vào một thân cây, tôi nghe thấy một âm thanh rất nhẹ, phù phù, đều đều, ẩm ướt, như tiếng ai đó đang thở từ dưới lòng đất. Tôi đứng dậy, lấy đèn pin soi xung quanh, nhưng không thấy gì bất thường. Tôi tiến lại gần miệng hầm bên trái, đèn pin dọi xuống, trống không. Nhưng khi tôi cúi xuống, tôi nghe thấy một tiếng hò khẽ, rất nhỏ, không phải cố tình mà như một phản xạ vô thức. Tôi bật người đứng dậy, la lên, có tiếng trong hầm. Cả trung đội giật mình thức giấc, bật dậy, kêu gọi hỗ trợ, ném pháo sáng xuống. Một người lính ném lựu đạn xuống hầm, tiếng nổ vang lên, đất đá văng tung tóe, nhưng rồi lại, im lặng. Chúng tôi tiến lại gần, soi đèn xuống, vẫn không thấy gì cả. Một trung sĩ hỏi tôi, có chắc không phải là tiếng vọng trong đầu mày không? Tôi không trả lời. Tôi biết tôi đã nghe thấy và tôi biết có ai đó đang thở ở phía dưới. Sáng hôm sau, nhóm trinh sát báo cáo rằng miệng hầm đã bị lấp lại. Ai đó hoặc thứ gì đó đã bỏ ra bằng một lối khác. Và điều đáng sợ nhất là có một sợi dây mảnh được buộc vào đế giày của Mo trong khi nó ngủ. Sợi dây đó được tháo ra một cách tinh vi, không ai thấy, không ai nghe thấy. Chúng tôi chỉ biết chúng ở ngay đó, dưới chân chúng tôi, sát bên cạnh, và chúng luôn biết chúng tôi đang làm gì. Đó là đêm đầu tiên và cũng là lần đầu tiên tôi thấy trong mắt những người lính Mỹ không còn sự kiêu ngạo, chỉ còn lại nỗi sợ hãi thuần khiết. Sợ hãi thứ mà họ không nhìn thấy, không bắn chúng, không thể gọi tên được. Tôi bắt đầu hiểu ra, Việt Cộng không cần phải giết nhiều người, chúng chỉ cần cho chúng tôi biết rằng mảnh đất này không thuộc về chúng tôi. Mỗi một tiếng thở phát ra từ lòng đất là một lời nhắc nhở, chúng tôi chỉ đang cắm trại tạm trên chính ngôi mộ của mình. Sáng hôm sau, chúng tôi thức dậy và phát hiện ra một lều trại trống không. Không có dấu hiệu bị phá hoại, không có tiếng la hét, không ai báo động. 4 người lính đơn giản là biến mất không một dấu vết. Mo là người đầu tiên phát hiện ra. Nó lùi lại lắp bắp. Không còn ai trong đó cả. Giày dép, ba lô, súng vẫn còn đó, nhưng người thì không. Tôi bước đến, cảm nhận được hơi ấm còn sót lại trong lều. Trên nền đất có một vết lõm nhỏ rất nhẹ, như thể ai đó vừa bị kéo đi. Chúng tôi quay lại kiểm tra 3 miệng hầm. Tất cả vẫn bị rào kín, niêm phong, gài mìn, không có dấu hiệu bị xâm nhập. Nhưng rõ ràng có một đường đi khác, một cửa hậu, một tầng sâu hơn mà chúng tôi chưa từng biết đến. Một người lính kỹ thuật nói với tôi, chúng nó không cần phải ra khỏi mặt đất, chúng chỉ cần kéo chúng ta xuống.
Buổi trưa hôm đó, đội dò địa chấn mang đến một thiết bị thăm dò âm tầng sâu. Chúng tôi gắn thiết bị vào 4 điểm. Chưa đầy 15 phút, tín hiệu bắt đầu nhiễu loạn, như có tiếng đập nhỏ đều đều, không phải tiếng động của máy khoan, không phải tiếng côn trùng, mà là tiếng bước chân rất nhẹ từ sâu dưới lòng đất đang di chuyển xung quanh chốt của chúng tôi. Tôi cảm giác như đang đứng trên một cái bụng khổng lồ và những thứ bên trong đang bò, đang dục dịch, đang tìm điểm để tấn công. Một sĩ quan thốt lên, nếu là chiến tranh thì tại sao chúng không bắn? Nếu là kẻ thù thì tại sao chúng lại rón rén như những cơn ác mộng? Tôi không trả lời bởi tôi biết đây không còn là một trận đánh nữa mà là một cuộc săn, và lần này người bị săn chính là chúng tôi. Đêm đó, Mò ngồi ôm súng không nói gì. Đến khuya, nó rít khe khẽ. Tao lại nghe thấy tiếng thở đó rồi. Tôi cũng nghe thấy. Lần này, không chỉ tôi và Mo, mà cả trung đội cùng lúc nhìn về phía khu rừng tre. Gió không thổi, lá không rung, nhưng mặt đất đang rung nhẹ. Không ai ra lệnh, chúng tôi chỉ biết ngồi sát lại gần nhau, chờ đợi điều gì đó, chỉ mong trời mau sáng. Chúng tôi được huấn luyện để đối mặt với bom đạn, nhưng không ai dạy chúng tôi phải làm gì khi kẻ thù không hiện hình, chỉ hiện hữu trong cảm giác. 5 ngày ở Củ Chi, chúng tôi chưa bắn một phát súng nào vào kẻ địch, nhưng đã mất 8 người, không phải vì giao tranh, mà vì bị kéo khỏi lều trại hoặc tự bắn vào chính mình. Sáng hôm đó, chúng tôi nghe thấy một tiếng nổ nhỏ, khô khốc, không vang, chỉ như tiếng bật nắp chai. Chúng tôi lao đến lều của người lính trực đêm. Một người lính đã nổ súng vào đầu bạn mình. Anh ta không khóc, không giải thích, chỉ ngồi đó, tay cầm khẩu súng 1911 run bần bật, mắt nhìn đờ đẫn về phía khu rừng tre. Tôi hỏi anh ta tại sao, anh ta trả lời. Tôi nghe thấy hắn thì thầm gọi tên tôi, bảo tôi đứng dậy, bảo tôi đi theo. Tôi tưởng đó không phải là giọng của hắn, nên tôi đã bắn trước. Không ai nói gì cả, không có tiếng la hét, nhưng tôi tin anh ta, bởi đêm đó chính tôi cũng nghe thấy tiếng ai đó gọi tên mình, rất khẽ, rất gần, ngay bên tai. Khi tôi quay lại, Mò đã biến mất. Chúng tôi đốt pháo sáng, tìm kiếm khắp khu rừng, không một vết máu, không một sợi dây, chỉ có một cành tre bị gãy ngang và một sợi dây thòng lọng cắm giữa đất như một lời nhắc nhở. Tao đã lấy thêm một đứa. Chúng tôi bắt đầu sợ hãi chính nhau. Một người lính bắt đầu buộc dây vào cổ tay bạn mình trước khi ngủ. Một người khác cắm dao xuống đất, viết tên mình lên từng khúc gỗ dựng lều như một cách để nhắc nhở bản thân rằng mình vẫn còn sống. Không ai còn nhắc đến từ Việt Cộng nữa, không ai gọi họ là đặc công hay địch thủ. Chúng tôi gọi họ là thứ ở dưới đất, không tên, không mặt, chỉ là thứ gì đó đang chiến thắng. Bộ chỉ huy ở Sài Gòn yêu cầu tiếp tục càn quét, đổ thêm chất độc hóa học, tăng cường thêm binh lực, thêm máy dò, nhưng chẳng có gì dò ra được. Im lặng, sự im lặng là vũ khí của chúng, và chúng tôi không có cách nào chống lại nó cả. Tôi từng nghĩ chiến tranh là tiếng đại liên rền vang, là tiếng máy bay phản lực, là bom thảm sát. Nhưng ở Củ Chi không có tiếng gì cả, chỉ có một tiếng duy nhất, lặp đi lặp lại mỗi đêm, tiếng thở của chính tôi và của ai đó ở bên dưới. Ngày thứ 7, trung đội chỉ còn lại 15 người, Mo mất tích đã 3 ngày. Chúng tôi không nhắc đến Mo nữa, chúng tôi không nhắc đến bất cứ ai cả. Mỗi người như đang sống trong một vỏ ốc riêng biệt, bịt kín bởi nỗi sợ hãi không thể gọi tên. Một người lính tên Scott bắt đầu dùng dao găm đào một cái hố nhỏ phía sau lều. Tôi hỏi nó làm gì, nó trả lời không cần suy nghĩ. Lỡ tụi nó kéo tao đi, ít nhất tao còn cái gì đó để trốn vào. Từ hôm đó, mỗi người đều đào cho mình một cái hố nhỏ, chật chội, ngột ngạt, không phải để chiến đấu, không phải để trinh sát, mà chỉ để chui vào, co người lại, che đầu, bịt tai, nhắm mắt và mong trời mau sáng. Chúng tôi bắt đầu trở thành bản sao phản chiếu của kẻ thù. Nếu địa đạo là vũ khí của họ, thì những cái hố trốn chật hẹp chính là tấm chăn ướt của chúng tôi, quấn chặt lấy nỗi sợ hãi chưa kịp gọi tên. Tôi, Richard Coleman, một người lính Mỹ, được huấn luyện để giữ vững tuyến phòng thủ, bảo vệ sườn, giữ bình tĩnh. Nhưng đêm thứ 8 ở Củ Chi, tôi chui vào cái hố tự tay mình đào, và lần đầu tiên trong đời, tôi nằm gục xuống đất, tay ôm súng, miệng lẩm bẩm như một đứa trẻ. Tôi không nhớ mình ngủ lúc nào, chỉ biết khi tỉnh dậy, súng đã không còn bên cạnh. Tôi bật dậy, bò ra khỏi hố, gào thét. Mọi người lao đến. Súng của tôi được tìm thấy cách đó 5 mét, dựng đứng giữa một khúc cây gãy. Trên báng súng có một vết dao khía. Tôi nói, tôi có thể lấy lại nó, nhưng tôi không cần. Chính các người mới là những kẻ đang run sợ. Sáng hôm sau, Bộ Chỉ huy ra lệnh rút quân. Chiến dịch Grim với mục tiêu xóa sổ hệ thống địa đạo Củ Chi chính thức kết thúc sau chưa đầy 10 ngày.
Báo cáo kết quả, không tìm thấy mạng lưới hầm chính, không bắt được tù binh, không tiếp cận được trung tâm địa đạo, chỉ có tổn thất 24 lính mất tích, 14 thương vong và một tiểu đoàn hoàn toàn mất tinh thần chiến đấu. Tôi bước lên chiếc trực thăng cuối cùng rời khỏi khu rừng. Phía dưới vẫn là những bụi cây rậm rạp, những chiếc lá đung đưa trong gió như vẫy tay chào hoặc vẫy tay tiễn biệt. Không một phát súng nào tiễn đưa chúng tôi, chỉ có sự im lặng vĩnh hằng của thứ gì đó vẫn đang nằm sâu dưới lòng đất. 3 tháng sau chiến dịch Crimea, tôi được lệnh quay lại Củ Chi. Lần này, đi cùng tôi là một trung đội lính tân binh, chân ướt chân ráo từ Mỹ sang. Tôi là người duy nhất còn sống sót từ lần trước. Họ cười đùa, gọi nơi này là bãi săn Việt Cộng. Tôi không nói gì, chỉ đưa tay sờ nhẹ lên cổ tay trái, nơi vẫn còn vết sẹo của sợi dây thừng mảnh mà tôi không hề hay biết đã từng được buộc vào đó trong giấc ngủ. Trực thăng hạ cánh, tôi là người đầu tiên bước xuống, chạm chân xuống đất Củ Chi lần thứ 2. Trái tim tôi thắt lại như một phản xạ, không phải vì sợ bị bắn, mà vì tôi lại nghe thấy tiếng đó, tiếng thở khẽ khàng từ sâu dưới lòng đất. Tôi ra hiệu cho đội hình dàn hàng, đám tân binh cười nhạo, trung sĩ già rồi, hoàng tưởng. Tôi không tranh cãi, chỉ nói, tụi mày cứ xuống thử đi, tao chờ ở trên này. 6 người chui xuống, 2 tiếng sau, không ai quay lại. Lệnh được bán ra cho tổ thứ 2 tiếp cận, nhưng không ai nhúc nhích. Tôi chưa từng thấy một đội hình lính Mỹ nào lại từ chối lệnh chỉ huy như thế. Không phải vì chống đối, mà bởi ánh mắt của họ nói lên điều rõ ràng hơn bất kỳ mệnh lệnh nào. Chúng tôi không muốn biến mất. Trên đường rút về, một người lính trẻ hỏi tôi, trung sĩ, nghĩ bọn chúng là ai? Tôi không trả lời ngay. Một lúc sau, tôi nói chậm rãi, tao nghĩ tụi mình đánh không lại là vì tụi mình đánh sai mục tiêu. Tụi mình tìm người để giết, còn tụi nó chỉ cần tụi mình tự giết chính mình. 2 tháng sau, báo cáo nội bộ ghi rõ, chiến dịch Củ Chi không thể tái dập, không xác định được mạng lưới chính, không có tù binh, không có dữ liệu, chỉ có một kết luận. Mỗi lần quay lại, chúng ta càng ít người hơn, mỗi lần rút đi, chúng ta càng ít niềm tin hơn. Tôi về Mỹ năm 1967. Đêm đầu tiên nằm trên giường ở căn hộ ở Texas, tôi mơ thấy Mo. Nó đứng giữa rừng tre, mặt dính đầy đất, mắt mở to, không nói gì, chỉ thở phù phù phù. Và tôi chợt tỉnh giấc, thấy mình đang nằm cuộn tròn trên sàn nhà như đêm nào trong cái hố chật chội ấy. Hơn 10 năm sau, tôi vẫn không ngủ trên giường. Tôi sợ bởi giường không có đất để che chở tôi khỏi thứ gì đó ở phía dưới. Tôi trở lại Việt Nam năm 2006, 40 năm sau chiến dịch Crimea. Không còn trực thăng, không còn rừng cây rậm rạp, chỉ còn tôi, một ông già 70 tuổi, tay run, mắt mờ và trái tim vẫn chưa bao giờ thôi giật mình mỗi khi nghe thấy tiếng động vọng lên từ dưới sàn nhà. Tôi không nói với ai về lý do chuyến đi này. Người hướng dẫn du lịch gọi đây là tour tham quan địa đạo Củ Chi. Họ đưa tôi xuống bằng cầu thang bê tông, đèn điện sáng trưng, đường hầm được mở rộng để du khách không phải cúi quá thấp. Tôi không đi theo nhóm. Tôi nói với một cán bộ người Việt, tôi từng ở đây, tôi muốn quay lại cái hố tôi từng đào. Anh ta im lặng nhìn tôi. Một lúc sau, anh ta hỏi, ông là lính Mỹ? Tôi gật đầu. Anh ta không giận dữ, không hỏi thêm gì, chỉ dẫn tôi băng qua một vạt đất phía sau khu tham quan. Không có đèn, không có khách du lịch, chỉ có cây cối mọc hoang và đất vẫn nứt theo những đường cũ. Tôi dừng lại, bàn tay tôi chạm vào những rễ cây quen thuộc. Mặt đất ở đây vẫn như xưa, chỉ khác là giờ đây tôi không còn nghe thấy tiếng thở nào khác ngoài chính mình. Tôi ngồi xuống, cởi áo, lấy ra từ trong túi một vật đã cũ, gói bằng vải. Con dao găm cũ kỹ, thứ mà tôi đã ôm trong suốt 10 đêm ở Củ Chi. Tôi cắm nó xuống đất, không phải để cảnh báo mà để xin lỗi. Bởi khi còn trẻ, tôi từng nghĩ đất là thứ để chiếm đoạt. Sau này tôi mới hiểu ra, đất là nơi để người khác sống và chết vì lý tưởng của họ. Và nếu không hiểu được điều đó, thì dù có súng, có đạn, có cả bầu trời, bạn vẫn chỉ là kẻ thất bại. Tôi đứng dậy, quay lưng bước đi. Nhưng khi vừa đi được vài bước, tôi nghe thấy một tiếng động nhỏ, rất nhẹ, từ bụi tre phía sau lưng. Tôi quay lại, không thấy ai cả, nhưng trên mặt đất có một dấu giày Mỹ mẫu 56, loại giày mà Mo từng mang. Tôi không biết đó có phải là trò đùa hay là sự thật. Nhưng tôi hiểu rằng có những thứ dù không còn hiện diện vẫn sẽ không bao giờ rời đi. Trên đường rời khỏi Củ Chi, tôi nói với người hướng dẫn, địa đạo này không dành cho khách du lịch. Nó là nghĩa trang cho cả những người đã chết và những người vẫn còn sống nhưng không còn được bình yên nữa.
Nếu bạn đọc đến đây, xin hãy dành một phút im lặng, không phải để thương hại một ông lính Mỹ già nua, mà để nhớ rằng chúng ta đã từng khiến cả một đạo quân hùng mạnh phải sợ hãi đến mức không dám quay đầu lại. Kênh Chuyện Thời Chiến, nơi lưu giữ những ký ức hào hùng của dân tộc theo một góc nhìn mà chưa ai từng kể lại. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.